we need to read the 3 questions first, and we should take note the keywords for each questions before we listen. That would be more effective for part 3 and part 4. Ở trong phần 3 cũng như là phần 4, khi mà chúng ta thực hiện cái việc nghe thì chúng ta có câu hỏi sẵn. Và cái đoạn đối thoại nó cũng rất là nhanh, cũng như là cái đoạn talk, cái đoạn nói nó cũng sẽ rất là nhanh. Nên để chúng ta nghe được tốt hơn thì chúng ta phải đọc trước cái câu hỏi và phải nhìn vào cái thông tin mà người ta hỏi mình, để từ đó khi mà mình nghe mình có cái để mình nhắm vào, mình tập trung vào ha. Rồi giờ mình cùng thực tập với nhau, rồi sau đó về sau cứ sau một cái bài như vậy thì mình bắt đầu mình nghe, cô sẽ để cho mọi người tự đọc ha, và mình sẽ nghe ha, lần 1-2 bài đầu cô sẽ hướng dẫn. Rồi. 41 to 43. What is the man buying? The man. So in the conversations, there are 2 voices. One is the man's voice and the other is the woman's voice. Usually, thông thường thì một đoạn đối thoại sẽ có 2 giọng, giọng nam và giọng nữ. Rất hiếm khi mà có cả 2 giọng nam hoặc cả 2 giọng nữ. Tại như vậy thì mình rất là dễ bị nhầm lẫn. Nhưng mà thông thường là một giọng nam và một giọng nữ ha. So we need to know who to focus on. What is the man buying? Người đàn ông đang mua cái gì? Shoes, pears, a book, a newspaper. Right. And number 42, how much does he have to pay? This is related to the amount of money. $7.75, $7.75, $17.75, $70.75, and 75. And in question 42, please pay attention that we might be easily confused between the 2 numbers, 17 and 70. Ở đây câu 42 có một cái gọi là một cái bẫy thông thường, cũng là thông thường thôi nhưng mà chúng ta rất dễ nghe nhầm. Đó là giữa câu B và câu C, giữa 17 và 70, 17 và 70, 1775 và 1775. And number 43, how will he pay? How? With cash? With a credit card? With a traveler check? Or with a personal check? Anh ấy sẽ thanh toán bằng cái gì? Cash, tiền mặt. Or with a credit card, thẻ tín dụng. Or traveler check, là chi phiếu du lịch. Or personal check, chi phiếu cá nhân. Now let's listen. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tập nghe nha. Rồi. Sau đoạn đầu thì chúng ta cùng nhau nghe, và bắt đầu từ đoạn sau á, thì chúng ta sẽ nghe và chúng ta sẽ đưa ra câu trả lời của mình trên chat box nhé, để mình xem thử là mình nghe nó hiệu quả như thế nào. Ok, so let's get started. Chúng ta bắt đầu nha. Questions 41 through 43 refer to the following conversation. One new pair of shoes comes to $17.75. I don't have any cash, but here's my checkbook. Will you take a personal check? Yes, but I'll need to see a credit card for identification. I'm afraid it's a store policy. Really? Then I'll just go ahead and pay with the credit card. Whichever is easier for you, sir. We accept all major credit cards with a valid expiration date. Okay, yeah. It's really quick, just 33 seconds. Cái đoạn này nó cũng khá là rõ rồi đó, và cũng khá là dài. Có đoạn nó có 10 mấy giây à. Đoạn này là cũng khá dài ha các bạn. Rồi, okay. So, can you suggest the answers? Number 41. Okay, 41 to 43. Have you got any suggestions? Có nghe lại không ạ? Okay. Questions 41 through 43 refer to the following conversation. One new pair of shoes comes to $17.75. I don't have any cash, but here's my checkbook. Will you take a personal check? Yes, but I'll
That's it. So 41. Oh, A. All right. A. And 42, 41 and 42 is in R. Okay. Right. Very good. And now let me compare your choices. A, B, B. Oh. A, B, B, right. A, B, B. Oh, nice. Okay, many of you have the same choices for the three first questions. Rồi, nhiều bạn trong lớp mình có câu trả lời khá là giống nhau ha. Mình trả lời giống nhau thì khả năng đúng là cũng cao đúng không? Rồi, okay, thank you. So, I will mark all your choices here. A, right? B, A, B, B. Okay, now let me see. D, C, B. Oh. D, C, B. Okay, so you have some things in common. A, B, B, A, B, B. Okay, now let's listen again and check for the correct answer. Questions 41 through 43 refer to the following conversation. One new pair of shoes. One new pair of shoes. One new pair of shoes. Okay, so here we have the word pair. Sounds similar to pair here in option B. Pair ở trong câu nói pair là một đôi nó đọc giống với từ pairs, quả lê. However, one new pair of shoes là một đôi giày chứ không thể là một quả lê được, đúng không? One new pair of shoes. So the man is buying shoes. That's right. Người đàn ông mua giày. Rồi. 3. Refer to the following conversation. One new pair of shoes comes to $17.75. Okay, one new pair of shoes comes to $17.75. Okay, so some of you are still confused between the number 17 and 70. Shoes comes to $17.75. Okay, 17.75. Okay, so number 42, the man has to pay 17.75. Right. I don't have any cash. And the man says that I don't have any cash. I don't have any cash. Yeah, no cash. But here's my checkbook. But here's my checkbook. So he planned to pay with his checkbook. Anh tính trả bằng chi phiếu, checkbook. Will you take a personal check? Will you take a personal check? Book. Will you take a personal check? And he asked, would you take a personal check? Vậy chỗ cô có nhận thanh toán chi phí cá nhân không? Will you take a personal check? Yes, but I'll need to see a credit card for identification. Yes, but I'll need to see a credit card for identifications. Được ha, chịu nhận thanh toán bằng chi phiếu cá nhân, nhưng mà cô ấy phải xem cái gì? But I'll need to see. Yes, but I'll need to see a credit card for identification. Yeah. Nhưng mà tôi phải tôi phải xem, tôi phải cần có một cái
thẻ tín dụng để đối chiếu, identification, để nhận diện, để đối chiếu á. I don't have any cash, but here's my checkbook. Will you take a personal check? Yes, but I'll need to see a credit card for identification. I'm afraid it's a store policy. I'm afraid that is the store policy. Tôi e rằng theo quy định của cửa hàng là phải làm như vậy. Vậy lúc đầu anh này tính trả bằng personal check. Cô này nói là được, chấp nhận, nhưng mà vẫn phải trình ra cái thẻ tín dụng để xác minh. Really? Then I'll just go ahead and pay with the credit card. Really? Then I'll just go ahead and pay with a credit card. Yeah. Vậy thôi để tôi trả bằng thẻ tín dụng cho rồi. For policy. Really? Then I'll just go ahead and pay with the credit card. Whichever is easier for you, sir. And the store clerk says, the shop assistant says, whichever is easier for you, sir. Cái nào cũng được, miễn tiện cho ông là được ha. We accept all major credit cards with Yeah, we accept all major credit a cards valid expiration date. with a valid expiration date. Chúng tôi chấp nhận hầu hết tất cả các loại thẻ tín dụng mà có cái ngày hết hạn hợp lệ. Rồi. Okay, so finally the man decided to pay with a credit card. Right. Okay. So I would like to finalize the choices for questions 41 to 43 is A, B, and B. Okay. Correct. Rồi, lớp mình thấy nghe tốt rồi đó. Nice. Now let's move on with the next 3 questions from question 44 to 46. Okay. Now 44 to 46. How long will it take for the package to arrive? How long will it take? Sẽ mất bao lâu thì cái gói hàng đó nó mới tới nơi? How long will it take for the package to arrive? 6 days, 8 days, 10 days, or 12 days? And 45, what is inside the package? Ở trong cái gói hàng đó có cái mặt hàng nào? China, checks, jewelry, classwork, China. China ở đây không phải là tên của một nước mà đây là đồ sứ các bạn với porcelain. Rồi checks, chi phiếu, jewelry là nữ trang, for example ring or earrings or necklace, and classwork, bài tập. And 46, how much will the man pay? Người đàn ông sẽ trả bao nhiêu tiền? In total, how much will the man pay? $6, $9, $15, or $1,000? How much? So there are 3 key points that we need to focus on. First, how long will it take for the package to arrive? And what is inside the package? And how much will the man pay totally? Okay, now let's listen. Giờ chúng ta nghe nha. Questions 44 through 46 refer to the following conversation. How long will it take this package to arrive in China? 6 days by first class and 12 days by second class. Mail it first class and insure it for $1,000. It contains jewelry. That will be $9 for postage and $6 for the insurance, so your total is $15. Number 44. Okay. That's it. Oh, A, C. A, C is mean 44 and 45. Trí chọn câu 44 là câu A và câu 46 là câu C. Phải không? Is it right?
Oh, once again, right. Okay. I'm willing to. Now let's listen again. Questions 44 through 46 refer to the following conversation. How long will it take this package to arrive in China? 6 days by first class and 12 days by second class. Mail it first class and insure it for $1,000. It contains jewelry. That will be $9 for postage and $6 for the insurance, so your total is $15. Number 44. Okay. That's the end for the second time. All right. A, C, and C. Wow. Well, okay. Kiều Trinh also has the same choices. A, C, C. Đức Huy. Let me see. Đức Huy. D, A, C. Oh, a little bit different. D, A, C. I will mark all your choices onto the test booklet. Then we'll listen again and confirm the correct answers. A, C. A, C. Oh, nice. And then A, C, B. A, C, B. A, C, and B. Trọng, A, D, C. A, D, and C. Okay, so you have shared some similar choices in common, and there are also some differences. But wherever is okay. So now let's listen again and check for details. Bây giờ chúng ta sẽ nghe và sẽ kiểm tra lại chi tiết ha. Cái gì đã làm cho mình nghe bị nhầm từ cái này sang cái kia. Rồi. Okay, let's go. Bắt đầu ha. Questions 44 through 46 refer to the following conversation. How long will it take this package to arrive in China? How long will it take for the package to arrive in China? The man asked, how long will it take for the package to arrive in China? So in China is a place, it's a country. Vậy người đàn ông hỏi là sẽ mất bao lâu thì cái gói hàng này nó mới đến được Trung Quốc? In China. 6 days by first class. 6 days by first class. And 12 days by second class. And 12 days by second class. Yeah. So there are two categories. How long will it take this package to arrive in China? 6 days by first class and 12 days by second class. Và người phụ nữ trả lời là nếu mà đi hạng sang á, thì có nghĩa là hỏa tốc á, thì mất 6 ngày. Còn nếu như thường second class, đây là có nghĩa là đi dạng vận chuyển dạng thường á, thì sẽ mất 12 ngày. Mail it first class. And the man decides that he will send the package first class. Mail it first class. By second class. Mail it first class. Mail it first class. Và người đàn ông quyết định là vậy gửi cho tôi cái dạng hỏa tốc đi. Mail it first class. Rồi, vậy người đàn ông đã đưa ra cái quyết định là sẽ gửi nó bằng đường hỏa tốc ha. So it will take 6 days to arrive in China. And insure it for $1,000. And insure it for $1,000. It contains jewelry. Insurance is for $1,000. It contains jewelry. And insure it for $1,000. Insurance for $1,000. Và gửi phí bảo đảm cho nó là $1,000 ha.
It contains jewelries. It contains là chứa đựng ở trong đó ha. It contains jewelries. Ở trong này nó có đồ nữ trang đó. Is by second class. Mail it first class and insure it for $1,000. It contains jewelry. It contains jewelry. That will be $9 for postage and That will be $9 for postage. Right. So what is inside the package? The man says that it contains jewelry. Ở trong đó nó có chứa nữ trang. Okay. Right. So inside the package is jewelry. It contains jewelry. that will be $9 for postage. $9 for postage. $9 for postage. And $6 for the insurance. And $6 for insurance. $6 for insurance. Rồi, vậy thì nó bao gồm 9 đô cho tiền cước phí với lại 6 đô tiền bảo hiểm ha. So the total amount is. So your total is 15. So your total is 15. Và cô ấy cũng nói luôn tổng tiền là 15 đô. So your total is 15. So your total is 15. It's $9 for postage and $6 for insurance. So your total is 15. Number 44. Okay. Yeah. You will hear all kind of numbers like $6, $9, $15, 1,000. Ở trong câu 46 mình sẽ nghe được đủ 4 lần số 6, số 9, 15 và 1.000 là đều được đề cập đến. All the choices are mentioned. However, they refer to different events and to different things. Những con số này đều được nhắc đến nhưng mà nó nhắc đến những cái khoản khác nhau. Và tới cuối cùng thì người phụ nữ mới kết luận là so your total is 15. 44 through 46 refer to the following conversation. Okay, so our final correct choices are A, C, and C. Now let's listen again. How long will it take this package to arrive in China? 6 days by first class and 12 days by second class. Mail it first class. Okay, so the man decided to send the package, to post the package by first class, so it will take 6 days for it to arrive in China. And insure it for $1,000. It contains jewelry. It contains jewelry. So number 45, inside the package is jewelry. That will be $9 for postage and $6 for the insurance. Okay. So your total is 15. So your total, the man will pay a total of $15 for us, which includes $9 for postage and $6 for insurance. Okay, thank you all. Right. Okay. So most of you have scored quite well in these conversations. Mới nghe một vài đoạn mà nghe vậy là tốt rồi đó. Ok, các bạn check đáp án xong chưa ạ? Yes, xong rồi. Okay, thank you. Now let's move on. Bây giờ chúng ta qua đoạn thứ 3 nha. Now let's move on to the next conversations. Questions 47 to 49. Questions 47. When will the repair person come? When will the repair person come? Or the mechanic? Cái người thợ sửa chữa khi nào mới đến? This morning, tomorrow, at 4, or in 4 days? 48. What does the woman have to copy? So we have the keyword here, copy. What does she have to copy?
the woman have to copy reports, photographs, a repair bill, a meeting agenda. Ở đây người ta hỏi là hai người khác nhau ha. Câu 47 là cái người thợ sửa chữa chừng nào mới đến. Rồi câu 48 thì người phụ nữ sẽ phải photo cái gì? Reports, báo cáo, hay là photographs, hình, or repair bill là một cái phiếu thanh toán sửa chữa, a meeting agenda, một cái lịch họp. Number 49, where is the photocopy store? Where? The location of the photocopy store on the first floor, on the fourth floor, across the street, and next door. So number 49, I need to warn you in advance. I need to warn you ahead that we might be a little bit confused between first and fourth, on the first floor and on the fourth floor. Okay, so be careful with that. Now let's listen and mark your choices. If you have got the choices, so please post your choices onto the chat box. Okay, listen. Questions 47 through 49 refer to the following conversation. The copy machine broke again this morning. That's the 4th time this month. Don't worry, the repairman will be here tomorrow. He was supposed to come today, but there was a problem with the company truck. He's getting a rental car in the morning, and he hopes to be in first thing in the afternoon to fix the machine. But I need these reports copied before the meeting tomorrow. I guess I'll have to go to the photocopy store on the first floor. It's not there anymore, but there's one across the street. You could go there. Number 47. Okay, all right. All right. Nice. BCA, BDA, BBC. Okay, so at least you have one similar choice in question 47. B. Right, thank you all. So do you need to listen one more time? Or we should stop here and check for the answers? Mình cần nghe lại một lần nữa không? Lỡ mình có thay đổi đáp án. Có đúng không ạ? Rồi. Nếu mình có điều chỉnh gì thì mình cứ điều chỉnh nha. Cứ mạnh dạn điều chỉnh nha. Questions 47 through 49 refer to the following conversation. The copy machine broke again this morning. That's the 4th time this month. Don't worry, the repairman will be here tomorrow. He was supposed to come today, but there was a problem with the company truck. He's getting a rental car in the morning, and he hopes to be in first thing in the afternoon to fix the machine. But I need these reports copied before the meeting tomorrow. I guess I'll have to go to the photocopy store on the first floor. It's not there anymore, but there's one across the street. You could go there. Number 47. Okay. BAC. The latest 3 members of our class, Ái Quốc, Thanh Phong, Minh Giang. Okay, you have the same choices. BAC. DAC. Most of you have focused on the choices B, A, and C. So I will mark here first. B, A, C. All right. And then I'll consider other choices. Some chose B, some chose B, some chose A, some chose C. Some of you marked the choices for the question 47 as D. All right.
So I'll mark over here. B, B, C, B, C, A. Okay, that's nice. Now let's listen again and check for the correct answer. Rồi bây giờ chúng ta bắt đầu nghe và check chi tiết ha. Questions 47 through 49 refer to the following conversation. The copy machine broke again this morning. The copy machine broke again this morning. So we could hear the word this morning. However, it referred to the verb broke. Ở trong câu này có đề cập tới từ this morning. Tuy nhiên nó lại đi liền với cái động từ là broke. Bị hư á. Break, broke. Này, cô biết động từ này ha. Break. And the simple past is broke. So the copy machine broke again this morning. It means it stopped working again this morning. Cái máy photo sáng nay nó lại bị hư rồi. Nhưng mà chúng ta sẽ tập trung vào từ repair person come. That's the fourth time this month. That's the fourth time this month. The fourth time. That's the fourth time. The fourth time this month. Lần này trong tháng này nó hư là lần thứ tư rồi đó, tính ra ha. It has been broken down for the fourth time this month. Tính ra trong tháng này tới bây giờ là nó đã hư 4 lần rồi đó. Don't worry, the repairman will be here tomorrow. So now listen to what the man says. Don't worry, the repairman will be here tomorrow. Don't worry, the repairman will be here tomorrow. Okay. The repairman will be here tomorrow. Rồi. The repairman will be here tomorrow. Đừng có lo, tại vì cái người thợ sửa chữa sẽ đến đây vào ngày mai. The repairman will be here tomorrow. So, with question 47, when will the repair person come? The repair person or the repairman is one, just one. Chúng ta có thể dùng từ này, the repairman hoặc là the repair person cũng nghĩa giống nhau thôi ha. So, he will be here tomorrow. He was supposed to come today, but there was a problem with the company truck. He was supposed to come today, but there was a problem with the company truck. Đáng lẽ ra là hôm nay anh ấy đến. He was supposed to come today. But there was a problem with the company truck. Nhưng mà tại vì xe của công ty anh bị hư. He's getting a rental car in the morning, and he hopes to be in first thing in the afternoon to fix the machine. Truck. He's getting a rental car in the morning. He's getting a rental car in the morning. Vậy sáng sớm mai nó sẽ thuê xe. And he hopes to be in first thing in the afternoon to fix. And he hopes to be in first things in the afternoon to fix the machines. Và chắc là khoảng đầu giờ chiều là anh ấy sẽ đến đây. He hopes to be in the afternoon first things to fix the machines. Truck. He's getting a rental car in the morning, and he hopes to be in first thing in the afternoon to fix the machine. So he's more specific. He will be here tomorrow. Getting a rental car in the morning, and he hopes to be in first thing in the afternoon to fix. So he will be in
tomorrow afternoon. First thing, it means at the beginning of the afternoon, là khoảng đầu giờ chiều đó. Fix the machine. But I need these reports copied before the meeting tomorrow. And the woman say, but I need the reports to be copied. Hopes to be in first thing in the afternoon to fix the machine. But I need these reports copied before. But I need the report to. But I need these report copy before The afternoon to fix the machine. But I need these reports copied before the meeting tomorrow. Before the meeting tomorrow. Yeah. But I need this report copied before the meeting tomorrow. Và người phụ nữ nói là nhưng mà tôi cần phải photocopy ha. Mấy cái bản báo cáo này trước buổi họp vào ngày mai. So I need these reports copied before the meeting tomorrow. So what does the woman have to copy? Reports. Cô ấy phải đi photo mấy cái bản báo cáo. To fix the machine. But I need these reports copied before the meeting tomorrow. Yeah. I guess I'll have to go to the photocopy store on the first floor. I guess I'll have to go to the photocopy store on the first floor. Đó là người phụ nữ nói ha. I guess I'll have to go to the photocopy store on the first floor. It's not there anymore. But there's one across the street. You could Guess I'll have to go to the photocopy store on the first floor. Và người phụ nữ nghĩ rằng cái tiệm photo nó vẫn còn ở tầng 1. It's not there anymore. It's not there anymore. Người này ông nói là giờ nó không còn ở đó nữa. It's not there anymore. Nó không còn ở đó nữa đâu. Floor. It's not there anymore. But there's one across the street. But there's one across the street. But there is one across the street. Nhưng mà có một cái tiệm ở đối diện, ở bên kia đường. Across the street. There is one. It means one photocopy store. Anh ta không lặp lại từ photocopy nữa. Mà anh ta nói là but there is one across the street. Be store on the first floor. It's not there anymore. But there's one across the street. You could go there. You could go there. Number 47. Okay. So I would like to summarize the correct answers for questions 47 to 49. 47, the repair person or the repairman will come tomorrow afternoon. Tomorrow. And the woman has to copy the reports. So 48 is A, reports. And where's the photocopy store? The photocopy store is across the street. Okay? Nice. $50 to $52. All right, so let's move on. What are the speakers waiting for? Both the speakers are waiting for something. So what are they waiting for? Cả hai người ở trong bài này đều đang chờ đợi mà không biết là chờ đợi cái gì. A car, a bus, a train, a plane. And number 51, what is the weather like? Lúc này thời tiết như thế nào? It's raining, it's cloudy, it's cold, it's hot. And number 52, how long has the man been waiting? The man. Và người đàn ông đã chờ đợi được bao lâu rồi? 15 minutes, 60 minutes, 50 minutes, and 60 minutes. What are they waiting for?
And what's the weather like now? And how long has the man been waiting? Okay, now let's listen. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ nghe nha. Questions 50 through 52 refer to the following conversation. It feels like I've been waiting forever. I hope the bus gets here soon. Me too. I'm far from home and it looks like it might rain. Yes, it's very cloudy, but at least it's not cold. I've been waiting 15 minutes already, so the bus should be here any time now. Well, you can never count on this transit system. I wish I lived closer to work so I could just walk home instead. Number All right, let's finish, everybody. Again. Listen again. Okay, all right. Trời mưa, trời hơi mưa thì nó sẽ hơi ồn đó nha. Questions 50 through 52 refer to the following conversation. Ây da. Các bạn nghe tiếng mưa ồn không? Dạ không ồn lắm cô. Không ồn. Trời ơi. Trời đất ơi. Trời đất ơi. Cái gì vậy? Sapa. Tại mưa cũng khá là to đấy. Mới bắt đầu mưa mà mưa khá là to. Các bạn có thử nếu mà mình nghe lần này không được thì mình sẽ chuyển qua học phần 6 rồi lát nữa chờ bớt mưa rồi mình quay lại mình nghe nha. Rồi bây giờ đây có thử nghe được không nha? Questions 50 through 52 refer to the following conversation. It feels like I've been waiting forever. I hope the bus gets here soon. Me too. I'm far from home and it looks like it might rain. Yes, it's very cloudy, but at least it's not cold. I've been waiting 15 minutes already, so the bus should be here any time now. Well, you can never count on this transit system. I wish I lived closer to work so I could just walk home instead. Number 50. Mình biết rồi, mình có một cách này. Rồi nha. Mình có một cách này để có thể chuyển cái track lên đây. Các bạn nghe coi thử được không nha? Cô đang chuyển nghe lên trực tiếp lên online luôn rồi. Mọi người nghe được không? Cô đang nghe trực tiếp luôn á, cô đang cho nghe trực tiếp online luôn á. Dạ không nghe thôi. Không nghe hả? Cô để như hồi nãy nghe được á cô. Dạ hả? Rồi. Questions 50 through. Okay. So, how about your choices? Oh, thank you. I can see that so many of you have offered your choices here. Oh, BBA, BA. The first three people have the same choices. Ba bạn đầu tiên là bắt đầu đáp án này. BBA. Okay, so on mark. B, and A. B, A.
BAA, BCA, BAA and BCA, BAA and BCA. Okay, so most of you have the same choices for questions 50 and 52. And some of you have shown the difference in question 51. Hầu hết mọi người chỉ khác nhau ở một câu là câu 51 thôi. Câu là câu Okay, now let's listen again. Well, 52. Refer to the following conversation. It feels like I've been waiting forever. it feels like I've been waiting forever. I hope the bus gets here soon. I hope the bus gets here soon. I hope the bus gets here soon. So the speakers are waiting for a bus, right? Me too. I'm far from home and the woman say, me too. So it means the woman is also waiting for the bus, and she also hopes that the bus will get here soon as well. Và người phụ nữ nó là me too. Tôi cũng vậy. Ý là cũng mong là xe bus sẽ đến sớm. I'm far from home. me too. I'm far from home and it looks like it might rain. And it looks like it may rain. It may rain. It may rain. It looks like it may rain. Có vẻ như trời sắp mưa thì phải. It may rain. Có thể là trời sắp mưa đấy. But it's not raining. Nhưng mà trời không có mưa hiện tại đâu. Không có mưa. It's not raining. It may rain. Yes, it's very cloudy. And the man say, yes, and it's very cloudy. It's very cloudy. Và rõ ràng là trời rất là u ám. Cloudy. Looks like it might rain. Yes, it's very cloudy. But at least it's not cold. But at least it's not cold. At least it's not cold. Nhưng mà ít ra thì trời cũng không có lạnh. It looks like it may rain, so it's not raining. Có thể nhìn vậy, có thể là sắp mưa, có thể mưa đấy. Người đàn ông khẳng định hơn là đúng rồi, nhìn trời rất là u ám. So the weather now is cloudy. Giờ chúng ta chỉ có thể kết luận là trời hiện giờ u ám thôi. And at least it's not cold. Nhưng mà ít nhất là hôm nay trời cũng không có lạnh. But it's not cold. So we can conclude that the weather is cloudy. I've been waiting 15 minutes already. I've been waiting 15 minutes already. 15 minutes already. And the man says,
Yes, it's very cloudy, but at least it's not cold. I've been waiting 15 minutes already. I've been waiting 50 minutes already. 15. Và người đàn ông nói là tôi đã chờ 15 phút rồi đó. So the bus should be here any time now. So the bus should be here anytime now. Vậy chắc giờ xe buýt cũng sắp tới rồi. Sắp tới. Well, you can never count on this transit system. You can never count on this transit system. Nói gì thì nói chứ bạn cũng không có tin tưởng được cái hệ thống vận chuyển này đâu. I wish I lived closer to work so I could just walk home instead. I wish I lived closer to work so I could walk home instead. Phải chi? Phải chi mà mình ở gần chỗ làm thì mình chỉ cần đi bộ về nhà là được, đúng không? Okay, so what might cause confusions here is question 51. Vậy rõ ràng mình thấy câu 51 nó có nhiều thông tin bị nhiễu ha, có nhiều thông tin bị nhiễu, ví dụ như là rain, rồi cloudy, rồi cold, rồi mưa hết. Nếu mà mình nghe không kỹ cái là mình sẽ bị nhầm lẫn liền. Nhất là những cái câu mà nó mấy con số hoặc là những cái thông tin đó đều được đề cập đến, nhưng mà nó đề cập đến với những cái động từ khác nhau. Nên chúng ta dựa vào cái dữ kiện chính để chúng ta chọn nó tốt hơn ha. Còn các câu khác thì chúng ta đều đã nghe rồi, khá là tốt rồi đó. Okay. So the final conclusions is 50B, 51B and 52A. Hay quá, trời đã hết mưa rồi. All right, so we are ready to move on. Now the next conversations refer to the 3 questions from 53 to 55. When does the woman's vacation begin? Khi nào thì kỳ nghỉ của người phụ nữ bắt đầu? On Monday, on Tuesday, on Wednesday, on Thursday. And number 54, how long will her vacation last? How long? How long will it last? Vậy thì kỳ nghỉ của cô ấy sẽ kéo dài bao lâu? Từ last này là động từ nhé các bạn. Kéo dài. Oh my. 2 days, 1 week, 8 days, 2 weeks. Number 55, where will she spend her vacations? Where? It's upset. It's upset. It's disappointing. Somebody again. Where will she spend her vacation? At the lake, at the beach, in the mountains, or New York? Questions 53 through 55 refer to the following conversation. Your vacation starts Tuesday, doesn't it? I envy you. Will you be gone a week this time? 2 weeks, actually. Can you believe it? We're going to New York. Really? I thought you liked quiet places, like the mountains. Actually, we usually go to the beach, but we decided to take a different kind of trip this time. All right. Yeah. How well? How well? How well? So one more time.
Nếu các bạn mà nghe bị ồn quá thì các bạn nói với cô nha, chứ cô cũng không ước chừng được, mưa lúc nhỏ lúc to. Nếu có gì thì mình cứ chuyển qua chế độ đọc đi, rồi lát nữa hết mưa cái mình nghe lại, nếu nghe không được. Okay. Questions 53 through 55 refer to the following conversation. Your vacation starts Tuesday, doesn't it? I envy you. Will you be gone a week this time? 2 weeks, actually. Can you believe it? We're going to New York. Really? I thought you liked quiet places, like the mountains. Actually, we usually go to the beach, but we decided to take a different kind of trip this time. Number 53. All right. Lê Minh Khuê, BAD, BAD, BBC, BDD, BAD. Oh, so you have a lot in common. The first question is always B. BAD, ADB. So A and D and B. So questions 54 might be a challenge since you have different choices. And, D, D. Oh. Okay. And now it's the time for us to listen again to sentence by sentence and check for ideas. Questions 53 through 55 refer to the following conversation. Your vacation starts Tuesday, doesn't it? Your vacation starts Tuesday, doesn't it? The man asks, your vacation starts Tuesday, doesn't it? Kỳ nghỉ của bạn kéo dài bắt đầu vào thứ ba đúng không? I envy you. I envy you. I envy you. Ghen tị với bạn quá nha. Envy là ghen tị á. I envy you. Will you be gone a week this time? Will you be gone a week this time? Rồi lần này bạn sẽ đi nghỉ mát một tuần chứ hả? Through 55 refer to the following conversation. Your vacation starts Tuesday, doesn't it? I envy you. Will you be gone a week this time? 2 weeks, actually. And I want to say 2 weeks actually. Thật ra là tới 2 tuần lận. 2 weeks actually. Thật ra là đi tới 2 tuần lận nha. So the woman says that her vacation will last for 2 weeks. Can you believe it? Can you believe it? Tin được không? We're going to New York. We are going to New York. Có thể tin được không? Lần này cuối lại là đi New York. Gone a week this time? 2 weeks, actually. Can you believe it?
We're going to New York. Really? I thought you liked quiet places like the mountains. Really? I thought you like quiet places like the mountain. Quiet places. Còn người đàn ông nói là ồ, tôi tưởng là bạn thích những cái nơi yên tĩnh, ví dụ như vùng núi chứ hả? Believe it? We're going to New York. Really? I thought you liked quiet places like the mountains. Actually, we usually go to the beach. Actually, we usually go to the beach. We usually go to the beach. Thì bình thường là nhà tôi đi ra biển chơi đó, thường là đi ra biển. Actually, we usually go to the beach. But we decided to take a different kind of trip this time. But we decided to take a different kind of trip this time. Nhưng mà lần này thì cả nhà quyết định là sẽ đi nghỉ mát ở một nơi khác. But we decided to take a different kind of trip this time. But we decided to take a different kind of trip this time. Actually, we usually go to the beach, but we decided to take a different kind of trip this time. Người đàn ông nói là ủa, tôi tưởng là nhà bạn thích đi những cái nơi yên tĩnh như là đi vùng núi rồi chứ. Và phụ nữ nói là thường thì nhà tôi hay đi ra biển chơi, nhưng mà lần này chúng tôi quyết định là đi một nơi nào đó nó hơi khác một chút. Okay. So, where would the woman spend her vacations? The mountain, in the mountains. The mountains is where the woman and her family usually spend her vacations. But this time, they take a different kind of trip. Nhưng mà lần này cả nhà đi chọn một cái nơi khác. And we usually go to the beach. Thông thường cũng hay đi ra ngoài biển đấy. Mà lần này quyết định là đi New York. Can you believe it? We're going to New York. All right, now let's listen again. Questions 53 through 55 refer to the following conversation. Your vacation starts Tuesday, doesn't it? I envy you. Will you be gone a week this time? 2 weeks, actually. Can you believe it? We're going to New York. Really? I thought you liked quiet places like the mountains. Actually, we usually go to the beach, but we decided to take a different kind of trip this time. All right. Những cái đoạn vốn cũng đơn giản, nhưng mà có những cái thông tin nó gây nhiều á, nó cứ lặp đi lặp lại rồi xong cái nó thay đổi, nó làm cho mình bị mất phương hướng. We can lose our directions easily by the repeating or some changes in the information. That's why we make mistakes while we are listening. Mình cứ nghe đi nghe lại mà lát nữa cái nó thay đổi một cái gì đó là mình sẽ dễ bị gọi là bị mất phương hướng á, và dẫn tới là mình sẽ chọn sai. Alright, and the last 3 questions. Bạn có cứ nghe. Oh. 56 to 58. Mà mới bữa đầu mình nghe như vậy là tốt rồi đó các bạn. 56. Why wasn't Mr. Kim at the meeting? Tại sao ông Kim không có mặt tại buổi họp? He is sick. He went downtown. He arrived too late. Or he is away on a trip. Away on a trip là đi công tác. He is sick. Bị bệnh ha.
He went downtown hay là ông ấy đi trung tâm thành phố? Number 57. How many people were at the meeting? Và trong buổi họp thì có bao nhiêu người tham dự? How many people attended the meeting? 2, 7, 11, 15. 58. When is the next meeting? Và cuộc họp lần kế tiếp được tổ chức khi nào? Tomorrow morning, in 2 days, next week or next month? Mr. Kim wasn't at the meeting. And why? How many people attended the meeting? Có bao nhiêu người tham dự? And when is the next meeting? Questions 56 through 58 refer to the following conversation. Mr. Kim wasn't at this morning's meeting. I hope he isn't sick. No, he's out of town till next week on a business trip. The meeting didn't go well at all. It started late, and very few people showed up. In fact, out of 15 people, only 7 showed. I hope things go better at next month's meeting. Number 50. Okay. There was some confusions here. Đó, nó cũng sẽ có sự điều chỉnh. Đi tới đi lui, tới đi lui. D, B, D. Okay, D, B, D. How about others? Còn các bạn khác nè. D, B, D. Oh. D, B, D. Okay. So four of you have the same choices. D, B, D. Oh, okay. Wonderful. So now let's listen again and check for the correct choices. Questions 56 through 58 refer to the following conversation. Mr. Kim wasn't at this morning's meeting. Mr. Kim wasn't at this morning meeting. I hope he isn't sick. I hope he isn't sick. The man doesn't know why Mr. Kim wasn't at this morning's meeting, and he supposed that Mr. Kim is sick. I hope he isn't sick. Sáng nay ông Kim không có tham dự họp. Hy vọng là ông ấy không có bị bệnh chứ ha. He isn't sick. I hope he isn't sick. No, he's out of town till next week on a business trip. No, he's out of town until next week on a business trip. Và người phụ nữ đính chính lại ha. No. Phản hồi lại cái thông tin là hy vọng là ông ấy không bệnh chứ. Và người phụ nữ nói no, có nghĩa là ông ấy không có bệnh, không bị bệnh. I hope he isn't sick. No, he's out of town till He's out of town. He's out of town next week on a until next week business trip. on a business trip. Next week on a business trip. All right. The woman confirmed that Mr. Kim is not sick. Instead, he wasn't at the meeting this morning because he's out of town until next week on a business trip. Ông ấy không có bị bệnh. Ông ấy đi ra khỏi thị trấn cho đến tuần tới mới trở về. Bởi vì ông ấy đi công tác, a business trip là đi công tác á. I'm going on a lot of business trip. Yeah. Or I have been on a lot of business trips lately. So why wasn't Mr. Kim at the meeting this morning? Because he's away on a business trip until next week. Đúng rồi. Và chúng ta chọn là ông ấy đi công tác. That's right. And now, how many people attended the meeting? The meeting didn't go well at all. No, the meeting didn't go well at all. It started late. It started late. Buổi họp sáng nay thấy cũng không ổn lắm. Nó bắt đầu trễ. And very few people showed up. And very few people showed up.
Very few people showed up. Và có rất là ít người hiện diện. Showed up, it means appear. In fact, out of 15 people, only Yeah. In fact, out of 15 people, 7 showed. only 7 showed. Only 7 showed. Show đây là có mặt hiện diện đó. Thực tế thì trong số 15 người được mời họp thì chỉ có 7 người hiện diện thôi. 7 people showed up. Chúng ta có từ này show up. Show up là hiện diện đó. Bằng với từ attend. In fact, out of 15 people, only 7 people showed. Late, and very few people showed up. In fact, out of 15 people, only 7 showed. I hope things go better at next month's meeting. I hope things goes better at next month's meeting. Bây giờ nghe tới next month meeting rồi. Hy vọng là tháng tới họp thì sẽ khá hơn. Number Only 7 showed. I hope things go better at next month's meeting. I hope things goes better at next month meeting. Okay, so the next meeting is next month. That's right. Okay, totally correct. Đúng rồi, lần này các bạn nghe chính xác ha. Okay, congratulations. Okay, so we have finished part 3. Up to questions 58. Okay, and tomorrow you will continue with questions 59 to 70. Và ngày mai các bạn gặp thầy cô tiếp theo thì các bạn sẽ nghe tiếp nha, từ câu 59 trở đi ha. Now let's move on to part 5, 136. Rồi bây giờ chúng ta qua phần đọc ha các bạn. Cô ơi, Dạ, cô nghe. hôm qua thầy dạy từ thầy dạy lộn với cô từ 131 đến 136 cho nên là 121 thì dạy cho cô. Hôm qua thầy Vũ có nhắn cô. Đây thầy bị nhầm. Thầy dạy đáng lẽ là từ 121 đúng không? 121 tới 131 rồi thầy quên thầy dạy từ 100 nhiêu đó. Tới 130 136. Thầy nhắn là còn 10 câu để hôm thầy cho thầy nợ, hôm sau thầy gặp thầy trả nha. Lát nữa cô kịp thì cô quay lại cô cover luôn cho mọi người. Cô quay lại phần cô trước đi. 136 đúng không? Rồi. So questions 136. This is a vocabulary questions. Đây là một câu hỏi về từ vựng. So you need to be equipped with as many vocabulary as possible. That position has been blah, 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 for over a month, but we finally hired someone to fill it. Fill a vacancy. Fill a vacancy. Đây, có một cái từ cho chúng ta đó là từ vacancy, đó là chỗ trống. Ở đây là một cái thông báo tuyển thì ta gọi là vacancy need, và fill a vacancy có nghĩa là đã có người xin vào làm rồi, đã có người làm cái vị trí đó rồi đó. Positions is a job openings. Cái vị trí đó đã bị cái gì đó hơn 1 tháng rồi, nhưng cuối cùng chúng tôi đã thuê được người để lắp vào cái chỗ trống đó. Fill là lấp đầy.
So we have 4 verbs: taken, required, dismissed, and vacant. Vacant thực chất câu đi á, nó là một tính từ, vacant là tính từ ha. Còn taken, required và dismissed á, thì nó có thể là động từ. Thêm ed vào thì nó trở thành dạng bị động, past participle form, đóng vai trò như tính từ. Còn bản thân từ vacant nó là một tính từ. Và câu 136 á, cô đã làm lộ luôn bí mật rồi, cô đã cho luôn từ vacancy rồi còn gì nữa. Rồi cuối cùng vậy câu 136 chúng ta sẽ điền, chúng ta sẽ dùng đáp án gì các bạn? Chúng ta sẽ chọn đáp án gì ạ? Cái vị trí đó đã bị trống hơn 1 tháng, thiếu vắng hoặc là trống, vacant. For over a month. Và chúng ta còn có những cái từ khác, ví dụ từ taken là lấy đi, cầm đi, require được yêu cầu, và dismiss là bị sa thải. We finally hire, nhưng mà cuối cùng chúng ta đã thuê được người. Vậy thì ở phía trước đó không có lý gì mà chúng ta lại dùng từ dismissed, nên chúng ta sẽ dùng từ vacant. Và danh từ của vacant là vacancy, là chỗ trống. Okay. Now let's move on to questions 137. This is a word form questions. Đây là một câu hỏi về word form. Nó khác với từ vựng ở chỗ là chúng ta sẽ xác định là ở chỗ trống đó chúng ta cần từ loại gì. We have 4 words of the same family. Of the family, for example, knowing, knowledge, knowledgeable, and knows. Bây giờ chúng ta thử xác định nha. Knowledge, từ loại của nó là danh, động, tính, trạng. Danh từ, động từ, tính từ hay trạng từ các bạn? Knowledge. Oh, all right. Okay. Rồi vậy câu 137 ha. Vậy chúng ta bắt đầu xác định cái word form. Câu B, knowledge, từ loại của nó là gì ạ? Danh từ, động từ, tính từ, trạng từ. Danh từ, đúng rồi, danh từ. That's right. Rồi danh từ ha. Mình tập xác định từ loại. Đây là câu hỏi về word form ha. Rồi and next, that's good. Okay, it's a noun. Now knowledgeable. Rồi bây giờ tới câu C, knowledgeable. Knowledgeable. Is it an adjective, adverb, noun or verb? That's right. Able, mình căn cứ vào cái đuôi able thì mình có thể suy ra nó là tính từ ha. Đúng rồi. Nice. And D, knows. Knows here is a verb. Nó là động từ đúng không? Và động từ này đi với chủ ngữ ngôi thứ 3 số ít cho nên là nó thêm s đó. And how about knowing? Knowing is the verb in form. It can be a gerund. Knowing thì mình nhìn đơn giản mình chỉ nói nó là động từ thêm in thôi, nhưng mà nó có thể đóng vai trò là một danh động từ. Ở trong trường hợp nó đứng đầu câu làm chủ ngữ hoặc nó đứng làm tân ngữ sau giới từ này nọ thì nó là danh động từ nhé. Mà ở đây mình chỉ có thể kết luận nó là in form thôi. Right, okay, now let's get back to the missing words. We are fortunate to have a company president who is quiet. Rồi bây giờ chúng ta căn cứ vào chỗ này. Đây là mệnh đề quan hệ ha. Who, đại từ quan hệ. Relative pronouns. Is là linking verb. Đây là
Động từ nối. White là trạng từ. White là trạng từ. Rồi, để chúng ta có white là trạng từ. Vậy đây ở phía sau là giới từ about. Vậy ở phía trước chúng ta sẽ chọn từ loại là tính từ. Liên từ đi với tính từ. Ở đây chúng ta không thể nào chọn câu đi được, và cũng không thể nào chọn knowing được, tại vì bản thân từ know nó là một stative verb, cho nên chúng ta không dùng nó ở dạng tiếp diễn được. Rồi, còn câu đi thì nó sai hẳn rồi, tại vì đã có is là ở dạng hiện tại và present form rồi, cho nên động từ know không có lý gì mà phải thêm s ở đây hết. Ở đây chúng ta cần một tính từ thôi. Yeah. Còn nếu chúng ta không dùng danh từ, có lý do của nó, tại vì nếu chúng ta dùng danh từ á, thì từ president với lại cái danh từ đó nó phải tương đồng. Bây giờ chúng ta nói là he is a teacher. He is a teacher. Anh ấy là một giáo viên đúng không? Vậy thì chúng ta có he với a teacher là nó ngang bằng nhau. Đó. Và ở đây chúng ta có president với từ knowledge nó không có ngang bằng nhau, nên chúng ta không chọn câu B. Chúng ta chỉ có thể chọn câu C thôi. We are fortunate and lucky to have a company president who is quite knowledgeable about computers. Rất là may ở công ty chúng ta có một vị chủ tịch mà khá là am hiểu về máy tính, am hiểu, biết nhiều. Knowledgeable is someone who knows a lot of something, who is an expert in something. Right. So 137 is C. Câu 136 và câu 137 là hai loại câu khác nhau nha các bạn, hai loại câu hỏi khác nhau. Nhưng mà thực chất á, với câu hỏi 136 và 137 á, thì cái dễ hơn vẫn là câu từ loại hoặc form. Còn 137 nó sẽ dễ hơn, nếu chúng ta xác định được từ loại thì nó sẽ dễ, chúng ta nhìn vào để chúng ta có thể biết được là mình thiếu cái gì. Còn với câu hỏi từ vựng thì nó cũng mang tính chất là hên xui, chúng ta có thể biết ít hoặc biết nhiều, hoặc không biết thì chúng ta phải đón đại luôn ha. Now let's move on to questions 138. Jasmine is one of our best employees and working here for 2 years. In questions 138 is a grammar question. Đây là câu hỏi liên quan tới ngữ pháp. And I will base on the verb working. I will base on the form working to make up my mind. So with the form working, I will have some choices, either C or either B. Đối với cái động từ working thì chúng ta sẽ có hai cái lựa chọn khả thi, đó là câu B hoặc là câu C. Về form nha. And now, move on. For 2 years. For 2 years. Đã được 2 năm rồi. For 2 years. So, we can conclude the use of grammars here is present perfect continuous. We can infer that this sentence employs the present perfect continuous tense. Dựa vào for 2 years thì chúng ta có thể xác định được là câu 138 này đang sử dụng thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn. That's why I can confirm my final choice is B. Has been working here for 2 years. Okay. Rồi. Cô đang hướng cho chúng ta cách chọn ha, cho nên sau khi chúng ta lựa chọn chúng ta có thể dựa vào cái gì thì chúng ta mới đưa ra lựa chọn của mình được. Now questions 139. The receptionist or the vice president, if he knew where she was,
What questions 139 are based on if conditional. And if he knew, if clause which is a past subjunctive. If with simple past, đến đây chúng ta dùng là giả định của động từ, quá khứ giả định của động từ past subjunctive, nhưng mà đây cô dùng là simple past đi cho nó đơn giản ha. Simple past. If clause is in simple past, so main clause will be in. Vậy bây giờ chúng ta căn cứ vào từ if và mệnh đề chính, mệnh đề if là cộng với quá khứ đơn. Vậy mệnh đề chính sẽ là cái gì? Vậy đây là câu điều kiện loại mấy ạ? Loại 1. Câu điều kiện loại 1. Loại 2. Ok, loại 2. Nice. Rồi. Vậy thì câu điều kiện loại 2 đúng không ạ? Đúng rồi, câu điều kiện loại 2 mệnh đề if sẽ ở thì quá khứ đơn và mệnh đề chính sẽ là would cộng với động từ nguyên mẫu, đúng không? Vậy thì mình nhớ form như vậy, mình chỉ cần quay lại mình chọn là rất là dễ đúng không? Rồi. Ok, congratulations all of us. Chúc mừng tất cả chúng ta. The receptionist would call the vice president if he knew where she was. Nhân viên lễ tân, nếu như nhân viên lễ tân biết là tổng thống ở đâu thì cô ấy đã gọi cho tổng thống rồi. In fact, she doesn't know. Và thực tế là cô ấy không biết. Now questions 140. Because we are unusually busy right now, the department head has asked everyone to this is a vocabulary question. Đây là một câu hỏi từ vựng. Đó. Rồi chúng ta có 4 từ ha. Defer, confer, refer, infer. Rồi chúng ta check nghĩa của 4 từ này ha. To defer, it means delayed. To delay something until a later time. To confer, it means to exchange idea. We have the now conference. Exchange ideas or information. And to refer, it means to mention something. To refer. Is to mention someone or something. Mentions are to relate. Liên hệ tới ai đó, ví dụ mention. Or to relate to something or somebody. Liên tưởng tới ai đó, liên hệ tới ai đó. And infer. Is to form an opinion or to form a conclusions. Infer means to conclude. Infer means to conclude or to form an opinion. So we have defer means to delay. Confer means to exchange ideas. And refer means to mention or to relate. And infer means to conclude. Conclude chúng ta có danh từ conclusion á.
là kết luận. So questions 140, which verbs will be the best choice for the missing words here? Because we are unusually busy right now, the department head has asked everyone to, bởi vì hiện tại chúng ta hơi bận hơn bình thường, hơi bận, unusually busy. The department head, trưởng phòng ha, đã yêu cầu mọi người làm cái gì đó với cái lịch nghỉ mát của họ vào một cái thời điểm trễ hơn trong năm. Vậy chúng ta sẽ dùng từ defer. It means to delay their vacations until a later time this year. So because we are unusually busy right now, so the department head has asked everyone to defer their vacation until later this time in a year. Bởi vì hiện tại hơi bận cho nên là trưởng phòng đã yêu cầu mọi người là dời cái lịch đi nghỉ mát lại đến một cái thời điểm khác trong năm. Rồi. Ok. Yeah, nice. Vậy phần 5 á, chúng ta có thể tổng hợp lại thì nó bao gồm thứ nhất là câu hỏi về ngữ pháp nè, grammar. Thứ hai là về word form, từ loại. Và thứ ba vocabulary. Đó. Thứ tư là structures. Structures ví dụ như either or, neither nor chẳng hạn, hoặc là both and, hoặc là not only but also, hoặc là have gì đó, when. Đó. Cái loại câu hỏi tiếp theo structures đó là câu hỏi sử dụng mạo từ articles nhiều ha, articles. Đó. Có mấy loại câu hỏi đó ha, word form, vocabulary, grammar, structures, articles. Đó. Có mấy loại câu hỏi đó không? Và khó nhất là câu hỏi vocabulary, câu hỏi với từ vựng. Okay, now let's move on to part 6. Bây giờ chúng ta qua phần 6 ha. In this part, you will read the text. There will be 4 texts. And in each text, there will be 3 questions. They are all the questions in context. Words in context. The questions are, the types of questions are similar. But most of the time you need to refer to the previous sentence or to the upcoming sentence in order to guess what is going to be right in the missing words. Ở trong phần 6 này thì nó cũng tương tự, các loại câu hỏi nó cũng giống như phần 5 vậy, nhưng mà nó có thêm ngữ cảnh nữa. Cho nên để chọn ra một cái câu trả lời cho nó đúng, nó thật là chính xác thì chúng ta thông thường chúng ta phải quan tâm tới câu trước nó nói gì và câu sau đó nó nói cái gì để mình có thể chọn cho nó chính xác hơn ha. Now let's go straight to the đoạn đầu tiên nha. This is a letter. Đây là một cái bức thư. Dear Samuel, I have good news for you. I have taken a new job in Sydney. My family and I will move next month. Tôi có tin tốt cho bạn đây, Samuel. Tôi đã kiếm được việc mới ở Sydney. Tôi và gia đình sẽ chuyển đâu vào tháng tới. Chuyển đâu? There, that, here. There là đó và here là ở đây. That là đó chứ không phải ở đó nha, đó. Rồi it là nó. Vậy ở đây chúng ta sẽ có chuyển là chuyển đi đây hoặc chuyển đi kia, đúng không?
Vậy thì câu số 141 chúng ta sẽ chọn là chuyển đến Sydney. Vậy chúng ta sẽ chọn câu A. Được chưa? Rồi. I and my family will move there next month. Since you have lived in Sydney for so long, I would like you to ask you for your advice. We would like to rent a small house in a nice gì đó. Chúng ta lại thấy đây là câu hỏi về từ vựng. Industrial, residential, influential, commercial neighborhood. Bởi vì bạn đã sống ở Sydney cũng khá là lâu rồi, cho nên tôi muốn hỏi xin lời khuyên của bạn trước. Chúng tôi muốn thuê một căn nhà nhỏ ở một cái gì đó neighborhood, ở một cái khu neighborhood là một cái khu ha. Industrial gần khu công nghiệp, industrial thuộc về công nghiệp, belongs to industry, any kind of industry. Residential là thuộc về dân cư, hay gọi là trong một cái khu dân cư ha, residential neighborhood là hoặc là một cái khu vực đông dân cư, khu vực chỉ dành cho ở thôi đó, residential area. Influential, influence, chúng ta có influence là ảnh hưởng và influential là chịu ảnh hưởng, có ảnh hưởng. Influential neighborhood là một cái khu dân cư có ảnh hưởng. And commercial, commercial là thuộc về thương mại, là một cái khu dân, một cái khu nhà ở thương mại. Rồi vậy thì sao đây? We would like to rent a small house in a nice gì đó neighborhood. My children are small, so we would like to be in a quiet place away from businesses and traffic. Ở phía trước cũng khó chọn quá. Vậy ở trong một cái khu dân cư như thế nào? Vậy chúng ta sẽ nhìn vào câu sau. Bọn trẻ nhà tôi còn nhỏ, vì vậy chúng tôi muốn ở một cái nơi mà quiet, yên tĩnh, cách xa businesses, cách xa công ty, rồi cách xa đường xá, traffic, cách xa khu buôn bán, cách xa đường xá. Vậy thì đó sẽ là một cái khu dân cư, đúng không? A residential area. Vậy chúng ta sẽ dựa vào cái dữ liệu ở phía sau để chúng ta chọn cái từ ở phía trước. Vậy we would like to live close to good school. I also want to be near public transportation so that I can get to work easily. Can you recommend some neighborhood to me? Chúng tôi cũng muốn ở gần trường học và tôi cũng muốn là làm sao mà nhà nó ở gần cái hệ thống giao thông công cộng, public transportation, để tôi có thể đi làm cho dễ dàng. Bạn có thể gợi ý cho tôi một số cái khu dân cư như vậy không? I plan to visit your city in 2 weeks. Tôi dự định là sẽ đến thành phố của bạn trong vòng 2 tuần nữa. Ở đây we have look, looking, to look and will look. Vậy chúng ta đã có động từ chính rồi, chủ ngữ động từ chính rồi. Vậy ở đây chúng ta cần một cụm trạng từ chỉ mục đích, to infinitive phrase. To infinitive phrase to talk about purpose, để trình bày về mục đích ha. Tôi dự định là sẽ đến thành phố bạn trong 2 tuần nữa để tìm kiếm thuê một ngôi nhà. To look for a house for rent. Please send me your recommendations before then if you can. Từ đây đến đó thì bạn có thể gợi ý cho tôi trước nếu như bạn có thể. I hope we can get together while I'm in town. Hy vọng là chúng ta có thể gặp nhau khi mà tôi đến thị trấn chỗ bạn sinh sống. Bài này thì nó có vẻ nó hơi khó vậy thôi, chứ còn mấy bài sau thì nó sẽ dễ hơn. Vậy thì chúng ta thấy là để chọn những cái câu mà nó liên quan về từ vựng, chúng ta sẽ phải liên hệ tới câu trước hoặc là câu sau để chúng ta có thể chọn cho nó phù hợp. So that's why we call past six is words in context. Rồi bây giờ chúng ta sẽ qua câu 144 đến 146 ha. Questions 144 to 146 refer to the following notice. Questions 144, 45 and 46. Rồi. Nãy giờ cô nói nhiều quá rồi. Chắc cái này các bạn biết rồi, cho nên là bây giờ các bạn sẽ thử làm nha. Tôi sẽ chừa cho chúng ta 3 phút ha. 144 to 146.
and I'll give you 3 minutes. À, mình học luôn. Hello, mình học luôn rồi lát nữa học xong cỡ 8:15 hay 8:20 gì đó mình nghỉ ha. Ai muốn giải lao hay giờ này muốn giải lao? Hello, Trúc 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 Ông nhất định cho giải lao xíu không chưa mất căng. giải lao xíu hả? Dạ. Ok rồi, Dạ, ok, cảm ơn. muốn nghỉ luôn hả?
Okay, let's get that. Rồi bây giờ chúng ta còn 6 câu nữa là hết rồi. Questions 144 to 149. 146. 3 câu đầu tiên ha. This is a notice. Đây là một thông báo. Welcome to the Slewell Motel. We stay is a pleasant one. If you need assistance, please blah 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 09 to speak to someone at the front desk. Rồi vậy 2 câu đầu tiên. Câu 144 ha. Questions 144. A or C. Nếu chúng ta chọn A thì sao? Nếu chúng ta chọn A, chúng tôi hy vọng cái việc lưu trú của chúng tôi được thoải mái. Đây là một cái thông báo gửi đến khách hàng. Welcome to the Slewell Motel. Chào mừng quý khách đã đến với nhà khách Slewell. Chúng tôi hy vọng là cái chuyến lưu trú của quý khách được dễ chịu. Vậy thì chúng ta không dùng our ở đây mà chúng ta sẽ dùng là your. Chúng tôi hy vọng là cái việc lưu trú của quý khách ở đây được dễ chịu. We hope your stay is a pleasant one. Ok, đúng rồi. Những bạn nào chọn câu C là đúng rồi ha. Rồi, câu kế tiếp nó sẽ dễ hơn nè. If you need assistance, nếu quý khách cần hỗ trợ thì vui lòng là cái gì đó số 09. Gọi vào số máy 09. Vậy chúng ta có gọi vào số máy. Câu 145. B. B, that's right. Dial là quay số, gọi vào số máy 09 hoặc là quay số 09. Please dial 09 to speak to someone at the front desk. That's right, đúng rồi. Please take one of the following local services. Rồi, vui lòng lưu ý những cái số sau, ví dụ như muốn gọi taxi hay là muốn gọi cho xe bus hay là muốn gọi ra ngoài sân bay thì sẽ có những cái số này. Rồi muốn giải trí thì sẽ có những số này. Rồi trong trường hợp cấp cứu hoặc là cứu hỏa thì sẽ có số này. Đó. Rồi number 146. Complimenting or complimentary breakfast is available to all motel guests in the lobby. Ngoài ra thì chúng tôi còn tặng bữa sáng miễn phí cho quý khách được phục vụ ở hành lang từ 6 giờ sáng cho đến 9 giờ sáng. Vậy một bữa sáng miễn phí, cái tính từ miễn phí là từ nào? 146 là câu D. Đúng rồi, a complimentary breakfast means free breakfast, free. Thay vì người ta dùng từ free thì người ta sẽ dùng từ complimentary nha. Alright, nice. Okay, easy. Mình thấy là dễ rồi ha. Now let's move on to questions 147 to 149. Refer to the following letters. Đây là một bức thư. This is the address of the recipient. Đây là địa chỉ của người nhận. This is the address of the writer. Đây là địa chỉ của người gửi, địa chỉ của người nhận. Recipient address. Dear Miss Braddock, office works is seeking a place to host our first award banquet. Office work đang tìm kiếm một cái nơi để tổ chức cái buổi lễ trao giải
banquet là một cái buổi tiệc chiêu đãi, và đồng thời award banquet là trong đó có một cái lễ trao thưởng đầu tiên của công ty. The evening will include dinner, speeches and an award presentation. Thì cái chương trình buổi tối đó sẽ bao gồm là phục vụ ăn tối, rồi các bài phát biểu và lễ trao giải award presentation. The exact date is flexible, but we would like to hold it on a Friday or Saturday evening in June. Ngày thì nó sẽ khá là linh hoạt, nhưng mà chúng tôi sẽ tổ chức vào một ngày thứ Sáu hoặc ngày thứ Bảy nào đó trong tháng 6. We expect approximately 200 guests. We would like a room with good sound system so that the guests will be able to hear the speeches. Chúng tôi kỳ vọng là sẽ có khoảng 200 khách tham dự. We expect approximately 200 guests. Và chúng tôi cần có một căn phòng mà có hệ thống âm thanh tốt để mà các khách mời có thể nghe được các bài phát biểu. Rồi ở đây chúng ta có câu hỏi về từ loại, đúng không? Word form. Vậy câu 147 cô chưa chỉ gì hết nha, rồi chúng ta chọn đi nào. Câu 147. Questions 147. Đây 147 ha. Rồi. D. Okay. Right. That's good. So we base on which detail. Vậy chúng ta dựa vào từ nào để chúng ta chọn câu đi? Dựa vào cái gì để chúng ta chọn câu đi các bạn? Chúng ta căn cứ vào cái gì để chúng ta chọn câu đi nào? Dựa vào speeches. Speeches là danh từ. Thì đâu có liên quan gì tới việc dùng trạng từ đâu? Chúng ta dựa vào từ here. Đúng rồi. Nếu muốn chọn việc sử dụng giữa tính từ hay là trạng từ thì chúng ta phải căn cứ vào động từ đó là động từ gì. Đúng rồi. Here is a normal verb. So we use adverb to modify a verb. Chúng ta cần trạng từ để bổ nghĩa cho động từ thường. Đúng rồi. Chúng ta căn cứ vào từ here. So that guests will be able to hear the speeches easily. Right. Congratulations, đúng rồi. Also, we would like to have elegant decoration that are suitable for the occasions. Đồng thời chúng tôi cũng muốn cái phần trang trí nó cũng được thanh lịch, lịch sự, phù hợp với cái dịp này. Does your hotel provide assistance with decorating or will we need? Vậy thì khách sạn của phía ông bà có hỗ trợ chúng tôi cái việc trang trí này không? Hay là chúng tôi sẽ cần phải thuê một cái bên trang trí riêng? Rồi vậy câu 148. C. Câu 148 đúng không? Chọn C. Vậy chúng ta dựa vào cái gì để chúng ta chọn câu C? Đúng rồi, need. Rồi, need to. Someone need to do something. Ai đó cần có làm cái gì đó. Rồi, something needs doing. Nhưng mà cái gì đó còn phải được thực hiện thì chúng ta sẽ dùng something needs cộng với động từ thêm in nha. Rồi, câu này chúng ta có we là chủ ngữ chỉ người someone, cho nên sau need sẽ là to infinitive. Đúng rồi. Great. We would like to serve a simple but elegant meal with both a meat and vegetarian choice. Chúng tôi muốn có một cái bữa tiệc nó đơn giản thôi nhưng mà lịch sự, với các món ăn bao gồm các món chay và các món mặn. Would the Garden Hotel be able to provide suitable accommodations for this event? Vậy thì phía bên khách sạn Garden của ông bà có thể cung cấp cho chúng tôi đủ cái không gian để tổ chức cái sự kiện này không? Would the Garden Hotel be able to provide suitable and enough accommodations for this event? If so, please send me a price list.
including rental. Nếu như phía khách sạn ông bà cảm thấy là đủ cơ sở để đáp ứng cái yêu cầu của chúng tôi về cái buổi tiệc đó, thì vui lòng gửi cho chúng tôi một cái danh sách báo giá, a price list, bao gồm cái gì ạ? Rental, bao gồm cái phí gì ạ? Đây là một câu hỏi về từ vựng. Questions. This questions is about vocabulary. Đây là câu hỏi về từ vựng ha. Cho nên là chúng ta sẽ chọn từ nào đây? Gửi chúng tôi danh sách báo giá bao gồm rental gì các bạn? Rental fees, rental days, rental leases, rental agent. D. Rental agents. Agents here means a person. Từ agents đây là chỉ người, là nhân viên á. Câu D là chỉ người. Câu A. Bạn chọn câu A. Rental fees là cái giá thuê, cái phí thuê, bao gồm thuê phòng, rồi cái giá trên thực đơn, giá các món ăn, menu choices and prices, and other charges, và những cái chi phí khác. Charges ở đây là fee, các bạn với từ fee, và những cái khoản phí khác. Đúng rồi, vậy thì chúng ta sẽ chọn câu 149 là câu A ha. Our final choice is A. Please send me a price list including rental fees for the room, menu choices and prices, and any other charges. That's right. Vậy đối với một câu hỏi từ vựng thì nó cũng hơi khó. Và chúng ta thấy phần 6 nó cũng tương tự phần 5 thôi, nhưng mà nó được đặt trong một ngữ cảnh nhất định ha. Ok, rồi xong rồi đó các bạn. Rồi phần của mình hôm nay là đã xong. So we have finished up to questions 149. We have finished our part and I have covered all my parts successfully. Thank you for your cooperation. Rồi, cảm ơn sự hợp tác của các bạn. Hôm nay chúng ta đã xong cái KPI của mình rồi đó. Buổi đầu tiên cô còn nói nhiều vậy á, chứ bữa sau là cô sẽ cho chúng ta tự làm, rồi sau đó là mình bắt đầu mình giải rồi mình so sánh ha, nó sẽ dễ hơn. Con nói nhiều quá các bạn nghe cũng mệt đúng không? Rồi, ok, so we'll stop here. Rồi, vậy chúng ta ngừng ở đây nha. See you next week. Chào các bạn. Bye bye. Đâu có. Đâu có. Đâu có đâu. Không, tại vì buổi đầu tiên thấy phải hướng dẫn các bạn là mỗi phần nó sẽ như thế nào để các bạn hình dung cách làm thôi. Rồi còn về sau thì sẽ nó ít lại để cho các bạn làm nhiều. Không có cô du cũng nhiều đâu. Cô hát mấy bài hồi nào? Cô hát đâu mà hát. Hát hồi nào? Cô hát hồi nào trời? Ủa mình hát hồi nào? No. No, that's not. You have good sense of humor. Các bạn hài hước quá nha, vui tính quá nha. Bye bye. Bye, chào các bạn nha. See you next week. Bye bye.